Biệt danh của 32 đội bóng tại World Cup 2022 phần 2. Đầu tiên là đội tuyển quốc gia Canada với biệt danh là The Reds vì màu đỏ chính là màu áo đặc trưng của đội tuyển Canada. Vị trí số 2 là đội tuyển Costa Rica với biệt danh là Los Ticos. Người Costa Rica được gọi là người Tico vì cách sử dụng ngôn ngữ của họ có sự khác biệt thú vị so với tiếng Tây Ban Nha chính gốc. Vị trí số 3 là đội tuyển Mexico với biệt danh là Enchi. Enchi có nghĩa là ba màu, chỉ những màu sắc xuất hiện trên quốc kỳ của Mexico. Vị trí số 4 là đội tuyển Argentina với biệt danh là La FB Celeste, là biệt danh của đội tuyển Argentina. Đó là bởi vì những dải màu trắng và xanh da trời xuất hiện trên áo đấu của đội bóng này. Đây cũng là màu sắc chủ đạo của quốc kỳ Argentina. Vị trí số 5 là đội tuyển Brazil với biệt danh là Seleção. Seleção là một thuật ngữ phổ biến trong tiếng Bồ Đào Nha nhằm chỉ những người được chọn. Tuy nhiên thì biệt danh này thường được sử dụng nhất cho đội tuyển Brazil. Vị trí số 6 là đội tuyển Ecuador với biệt danh là Lache. Lache hay Lache Color là biệt danh của Ecuador, ý chỉ ba màu sắc xuất hiện trên quốc kỳ của nước này. Vị trí số 7 là đội tuyển Uruguay với biệt danh là La Celeste. La Celeste nghĩa là thiên thanh, cũng là màu áo truyền thống của đội tuyển Uruguay. Vị trí số 8 là đội tuyển Bỉ với biệt danh là Quỷ Đỏ. Đây là tên gọi do cố huấn luyện viên Pierre Walker đặt ra vào năm 1906 dựa vào màu áo đỏ truyền thống của đội tuyển này. Vị trí số 9 là đội tuyển Croatia với biệt danh là Kokasti. Đội bóng của Luka Modric được biết đến với biệt danh là Kokasti, nghĩa là Caro. Đây cũng là họa tiết xuất hiện trên quốc kỳ của nước này. Vị trí số 10 là đội tuyển Đan Mạch với biệt danh là The Rose SV, là một từ trong tiếng Đan Mạch có nghĩa là đỏ trắng. Đây là màu áo sân nhà của đội bóng này. Và cuối cùng trong phần này đó chính là đội tuyển quốc gia Tunisia với biệt danh là Đại bàng Katay. Katay là một địa điểm lịch sử tại Tunisia, còn đại bàng là biểu tượng xuất hiện trên logo của Liên đoàn bóng đá Tunisia. Vì thế đội bóng này có biệt danh là Đại bàng Katay. Cùng chờ đón biệt danh của các đội bóng khác ở phần sau nhé.